Xin chào và rất vui được gặp lại các bạn. Nếu như các bạn đang tìm một công thức bánh mochi với lớp vỏ mềm mịn, dẻo dai, ngay cả khi để lạnh giống như phiên bản gốc thì các bạn đã tìm đúng nơi rồi đấy. Bởi vì Ly sẽ chia sẻ tất tần tật những bí quyết để các bạn có những viên bánh vừa ngon vừa đẹp một cách dễ hiểu nhất. Đây là toàn bộ nguyên liệu các bạn cần chuẩn bị. Đầu tiên, chúng ta cần phải xay lá nếp cùng với nước để vắt lấy nước cốt. Sau đó Ly trộn chung bột nếp, bột tẻ, bột bắp, đường và muối. Ly cho đến sữa tươi và khuấy đều lên. Tiếp đó Ly cho dầu ăn. Đây chính là cái hỗn hợp dùng để làm vỏ bánh. Kế đến, Ly lọc cái hỗn hợp bột này qua một cái rây để đảm bảo là bột mịn hoàn toàn. Khi mà lọc thì các bạn dùng một cái thìa tán để cho bột nó mau mịn. Và chúng ta sẽ đợi cho bột nghỉ khoảng 30 phút. Bước tiếp theo, Ly chuẩn bị nồi hấp và cho bột vào hấp 20 phút. Sau khi hấp được 20 phút thì Ly cho tiếp 50ml nước cốt lá nếp vào và trộn chung với bột. Chỉ cần trộn sơ qua thôi các bạn nhé. Trộn xong thì Ly sẽ đem hấp bột thêm khoảng 5 phút nữa là bột chín hoàn toàn. Khi bột đã chín thì các bạn đổ bột ra khay có lót một cái màng bọc thực phẩm và các bạn dùng một cái cây cán bột cán cho bột đều màu, bởi vì lúc này thì bột rất là nóng, các bạn không nên chạm tay trực tiếp vào. Màng bọc ni lông này thì sẽ giúp cho bột nó không bị dính. Cứ cán qua cán lại một lúc thì bột sẽ nguội hơn và lúc này thì các bạn có thể nhào bằng tay. Tổng cái thời gian để cán và nhào bột cho đến khi mà nó đều màu và mịn thì rơi vào khoảng 5 phút. Khi mà bột đã mịn rồi thì các bạn sẽ gói bột lại cho nó khỏi bị khô và chúng ta chuyển sang chuẩn bị phần nhân bánh. Trọng lượng của khối bột này nó rơi vào khoảng 295g. Đậu xanh thì các bạn ngâm nở và đãi sạch. Sau đó đem hấp chín. Tiếp đến chúng ta cho đậu xanh, đường, muối, nước cốt dừa và nước cốt lá nếp vào trong cối xay. Rồi chúng ta xay cho thật nhuyễn. Nếu cẩn thận hơn thì các bạn có thể lọc qua rây nhé. Tiếp đến chúng ta trút cái hỗn hợp này ra chảo. Và Ly sẽ đem sên nhỏ lửa trong khoảng 15 phút. Sau 15 phút thì các bạn cho tiếp đến dầu ăn cùng với bột nếp vào và trộn đều. Bột nếp này chính là loại bột nếp mà dùng làm bánh dẻo ấy các bạn. Nó được làm từ gạo nếp rang chín, sau đó xay nhuyễn thành bột. Nên bắt buộc chúng ta phải dùng đúng loại, chứ không có dùng cái bột nếp sống được. Và Ly tiếp tục đan sên thêm khoảng 20 phút nữa. Khi mà thấy cái nhân này nó dẻo và hơi đứng là được. Đợi cho nhân bánh nguội bớt thì Ly gói lại và đợi khoảng 1 tiếng cho cái nhân này nó nguội hẳn thì chúng ta sẽ tiến hành nặn bánh. Với định lượng thu được cho phần vỏ là 295g và phần nhân là 350g thì các bạn chia được 11 cái bánh. Tương ứng là mỗi chiếc bánh sẽ có 26g vỏ và 30g nhân. Để tạo lớp bột áo bên ngoài cho bánh khỏi dính thì các bạn có thể dùng bột nếp đã rang chín hoặc là bột bắp nhé. Nếu như chưa quen tay thì các bạn đeo găng tay ni lông vào, nó sẽ dễ nặn bánh hơn. Và các bạn làm giống Ly này, lấy một cái miếng vỏ bánh lăn qua bột rồi cán mỏng ra. Lưu ý là cái phần giữa bao giờ cũng dày hơn phần mép bánh nhé. Sau đó các bạn cho nhân vào và gói lại. Bột rất là mềm và dễ gói. Găng tay ni lông sẽ giúp cho bánh không bị dính. Tuy nặn nhanh nhưng mà nó có một cái nhược điểm là sẽ làm cho bề mặt bột nó kém mịn, vì nó sẽ bị hằn các cái vết ni lông vào. Khi túm bánh thì các bạn miết cái bột nhé, chứ đừng có kéo. Miết thì nó sẽ mịn hơn. Bánh nặn xong thì các bạn đặt vào trong một cái giấy lót bánh, vừa là để bánh không bị dính, vừa là giúp bánh định hình. Như vậy là ta đã có một cái bánh rồi.
Cách nặn bánh thứ hai là Ly chỉ đeo một bên găng tay ni lông thôi và vẫn tiến hành các bước giống như cách 1. Nhưng mà nó sẽ có một cái ưu điểm là bánh nó mịn và đẹp hơn. Các bạn theo dõi cách Ly gói bánh nhé. Với cách này thì các bạn yên tâm là chúng ta sẽ có những chiếc bánh cực kỳ xinh xắn. Vẫn là cán bột ra này, nhưng mà đến cái bước mà gói nhân ấy thì Ly sẽ làm thế này. Đó, chụp cái vỏ này lên trên phần nhân và úp xuống. Sau đó chúng ta sẽ túm lại và miết thì nó vừa nhanh và vừa tròn cái bánh. Khi mà đến cái công đoạn cuối cùng thì Ly sẽ tháo cái găng tay ni lông ra và vê bánh để bánh được tròn hơn. Sau khi đã nặn hoàn tất thì các bạn đựng bánh vào trong hộp có nắp và giữ lạnh nhé. Lúc ăn ấy, cái vỏ nó mát mát rất là ngon. Có thể nói đây là công thức bánh mochi với phần vỏ bánh mà Ly ưng ý nhất. Các bạn cũng có thể áp dụng dùng để gói nhân là kem lạnh nhé. Nhưng mà chúng ta sẽ phải bảo quản trong ngăn đá tủ lạnh đấy. Nếu không thì kem sẽ bị chảy mất. Khi ăn thì các bạn để bên ngoài tầm 1 đến 2 phút là vỏ bánh mềm trở lại, chứ không bị cứng như dùng bột nếp thông thường đâu. Chúc các bạn thành công! Hãy like và share nếu thấy video này thú vị nhé. Cảm ơn các bạn!